Bài thơ về xứ nghệ quê anh, tác giả Dòng sông Lam. Kính chúc quý vị và các bạn sức khỏe, hạnh phúc và an lành. Anh mời em về miền xứ nghệ, không phải nghèo như kể đâu em. Đường vào uốn khúc quanh quanh, non xanh nước biếc như tranh họa đồ, biển xanh cắt trắng cửa lò, phi lao trong gió rì rào em vui. Điệu ví khúc hát lời du, ầu ơ ví dặm võng đu ngày hè. Dâm ran ve gọi cành tre, ngao du khắp chốn lối mòn thôn quê. Ngắm cảnh tươi đẹp quê hương, dắt em trên những con đường. Một dải thảm nhựa không còn sỏi đau, làng sen quê bác chim kêu rộn ràng. Đưa em lên núi Trại Hồng, có chùa Đại Tuệ trên tầng mây cao. Đồng lúa xanh ngát một màu, thơm mùi lúa sữa đồng đồng hè thu. Trời xanh lơ lửng mây trôi, soi mình nghiêng bóng trên dòng sông Lam. Vua Mai Hắc Đế tiếng thơm, một thời oanh liệt khắp thời sử xanh. Dẫn em lên tới Chuông Bồn, khắc ghi một thửa anh hùng đấu tranh. Rừng thông bát ngát uốn quanh, hương bay theo gió ngát mùi thông khô. Mỏi chân về nghỉ Xuân Hồ, thăm nhà lịch sử cụ Phan sinh thời. Sĩ phu chống Pháp một thời, phất cờ kêu gọi phong trào Đông Du. Thưởng thức hương vị nước tương, ăn cùng với nhút thanh trương gì bằng. Thuyền về xuôi bến Cầu Đòn, món dê nổi tiếng nức lòng khách thăm. Xôi về gần tới thành Vinh, ghé thăm ngôi mộ mẫu thân Bác Hồ. Đường lên ngàn bậc quanh co, hàng cây che nắng nên thơ mùa hè. Rộn ràng tiếng nhạc con khe, hòa cùng chim hót líu lo trên cành. Xuôi về núi Quyết Xinh Xinh, ngắm toàn phong cảnh thành Vinh nắng tràn. Đền Cuông thờ tự Thục An, giếng ngọc trên núi Bạt Ngàn cây thông. Trọng thủy xưa đã gieo mình, Mỹ Châu truyền thuyết lông chim dẫn đường. Diễn An mộ dạ vẫn còn, mời xuôi bến Lữ La Vân. Thưởng thức hải sản đang còn tươi nguyên, vòng lên mảnh đất Nghĩa Đàn. Cam chanh nổi tiếng thơm ngon một vùng, ta đi chưa hết một vòng. Nghe nhiều câu chuyện thắm tình miền quê, nghe danh hiếu học say mê. Người dân chất phác nghĩa tình chứa chan, thời nào cũng có hùng anh gắng công giúp nước Thái bình an vui. Nếu em đồng ý với tôi, hãy cho anh cái nút like mừng thầm. Mong mọi người nhấn nút đăng ký ủng hộ, động viên kênh. Trân trọng cảm ơn.